lên động mạch não giữa thì chính cái động mạch não giữa này nó sẽ thể hiện được cái sự đáp ứng của em bé trong cái tình trạng thiếu oxy. Tức khi đó thì cái động mạch não giữa nó sẽ giãn ra để nó cung cấp oxy thêm cho não. Et ce ratio, on n'a qu'à dire qu'il est normal tant qu'il est supérieur à 1. Và như vậy thì cái chỉ số não dưới này nó sẽ bình thường nếu mà nó lớn hơn 1. Alors vous voyez qu'il y a une courbe, hein. Cho nên là đo Và đây sẽ có cái đường cong để đánh giá đấy. C'est pas tout à fait 1. En fonction de l'âge du fœtus, eh bien ça change. Mais avec 1, en utilisant 1, on est à peu près bon tout le temps. Tức là theo thói quen thì chúng ta thường đánh giá cái chỉ số não dối lớn hơn 1, nhưng trên thực tế nếu mà chuẩn chất chúng ta phải sử dụng hẳn cái đường cong. Cái đường cong này thì thông thường thì nó cũng đều tất cả đều trên 1, nên là chúng ta hay dùng cái chỉ số đơn giản nhất là đánh giá là cái chỉ số não dối trên 1. Alors c'est sûr que ça rajoute une information, ça nous dit est-ce que ce fœtus qui est petit pour son âge, est-ce qu'il va bien ou est-ce qu'il a déjà mis en œuvre des mécanismes de compensation qui nous disent qu'il a une altération de son bien-être. Và với cái việc mà phân tích Doppler này thì nó sẽ giúp cho chúng ta trả lời được câu hỏi là liệu cái bé này nó chỉ đơn thuần là một cái thai nó nhỏ hơn tuổi thai nhưng nó vẫn phát triển được, hay là những cái trường hợp mà nó nhỏ và nó có cái vấn đề liên quan đến sự phát triển của thai. Vous voyez dans cette méta-analyse qu'effectivement, pour toutes les issues, que ce soit la mortalité ou des issues de morbidité, les fœtus qui avaient un CPR inférieur à 1 étaient globalement tous moins bien que les fœtus qui avaient un CPR normal. Và đây là cái chỉ số não dối ở tất cả những cái trường hợp nó liên quan, thì người ta nhận thấy là với chỉ số não dối nhỏ hơn 1 nó là có ý nghĩa trong vấn đề đánh giá cái thai chậm phát triển. C'est vrai pour les fœtus qui vont naître pour les prématurés, mais c'est vrai aussi pour les retards de croissance tardifs, ceux qui arrivent après 32 semaines. Và cái này có thể thấy là nó cũng đúng cả với những cái trường hợp mà thai chậm phát triển muộn sau 32 tuần, chứ không phải chỉ đơn thuần là đối với những cái trường hợp mà thai chậm phát triển sớm. Alors quand on dans ces retards de croissance, la difficulté, c'est encore une fois, comme je vous l'ai dit tout à l'heure, c'est le choix du terme de naissance et de déterminer les indices qui vont nous donner une information la plus pertinente possible pour décider une prématurité. Và cái vấn đề khó bây giờ là thứ nhất là tính xác định những cái thời điểm để phải bắt buộc phải lấy thai ra, hoặc là những cái tức là chúng ta thấy rằng là khi mà một cái thai chậm phát triển trong tử cung thì chúng ta phải mang ra để tính những cái lợi ích và những cái tác hại của cái việc là liệu là nên để cho em bé là tiếp tục theo dõi hay là để cho em bé sinh non, để chọn lựa xem là cái thời điểm nào là thích hợp nhất để mà nó cũng có thể sinh non nhưng mà không quá nguy hiểm. Et donc soit on attend et on laisse le bébé espérer grossir dans le ventre de la maman, soit on le fait naître dès que possible. Si on attend, il y a un risque que le fœtus meure in utero, il y a un risque que le cerveau soit mal oxygéné, il y a un risque que la mère développe des pathologies comme une prééclampsie grave. Tức là nếu mà chúng ta cứ cố mà khi đã có bệnh lý chúng ta cố tình theo dõi thì nó có rất là nhiều nguy cơ cho em bé, mặc dù là khi mà chúng ta theo dõi trong bụng chúng ta cứ hy vọng rằng là cứ để lâu càng lâu trong bụng em bé nó có thể to hơn một chút, nhưng mà thực tế ra là nó sẽ đẩy ra rất là nhiều nguy cơ, ví dụ như có thể cốt lưu này, có thể bị thiếu oxy não này, có thể tổn thương về các cái chậm phát triển về cái hệ thần kinh trung ương, hoặc là có thể là thậm chí là những cái bệnh lý trong người mẹ, ví dụ như là những cái thai chậm phát triển trong tử cung thì có thể bị là đấy là chính là người mẹ có bị tiền sản giật chẳng hạn. Mais si on fait naître tout de suite, à ce moment-là, il y a un risque de décès néonatal lié à la prématurité, il y a un risque d'insuffisance respiratoire néonatale, et il y a un risque d'avoir besoin d'aller en réanimation avec toutes les complications que ça comporte. Nhưng mà mặt khác, nếu mà chúng ta cho đẻ quá non các tháng chẳng hạn thì chúng ta cũng có thể có những cái nguy cơ là có thể là thai chết tru sinh này, hoặc là những cái cân nặng nó quá nhỏ này, hoặc là chúng ta phải đưa em bé vào hồi sức tích cực chẳng hạn. Alors déjà, regardons le retard de croissance tardif, celui qui arrive après 32 semaines. Qu'est-ce qu'on fait dans ces cas-là? On identifie un fœtus qui est trop petit. Và bây giờ thì liên quan đến những cái trường hợp mà chậm phát triển muộn thì vấn đề là bây giờ chúng ta sẽ cần phải làm những cái gì? Et donc il y a eu un essai thérapeutique qui s'est intéressé à la question, est-ce que j'attends et je laisse la patiente se mettre en travail, ou est-ce que activement je déclenche l'accouchement? Và như vậy thì chúng ta liệu là sẽ để cho bà mẹ là chờ chuyển dạ tự nhiên, hay là chúng ta bắt buộc phải gây chuyển dạ cho bà mẹ? Pas de différence entre les deux groupes dans cet essai, malheureusement. Rất tiếc là trong trường hợp này thì nó không có sự khác biệt giữa hai cái nhóm này. Donc c'est encore à vous de décider de
de décider localement, selon vos protocoles, si un bébé que vous trouvez petit à 36 semaines, est-ce que vous décidez de le faire naître ou est-ce que vous préférez favoriser 38 semaines par exemple? Vâng, và như vậy thì ví dụ như với trường hợp mà thai chúng ta thấy thai nhỏ dưới ở cái thời điểm khoảng 36 tuần thì liệu thì chúng ta sẽ đợi tiếp đến 38 tuần hay là chúng ta có thể gây chuyển dạ ngay, thì cái này nó vẫn phụ thuộc vào từng cái trường hợp cụ thể. La difficulté de prise en charge, elle n'est pas tellement dans ces retards de croissance tardifs, elle est dans les retards de croissance précoce, c'est ce qu'on a vu tout à l'heure. Et en particulier, la première difficulté, ça va être d'identifier les maladies qui peuvent être à l'origine d'un retard de croissance et qui ne sont pas liées au placenta. Và cái vấn đề không phải chỉ liên quan đến là xác định cái thai trong phát triển sớm hay muộn, mà vấn đề ở đây là liên quan đến cả những cái trường hợp là chúng ta đi tìm cái nguyên nhân là vì sao mà cái thai nó chậm phát triển bên ngoài cái bệnh, cái vấn đề liên quan đến bệnh lý về bánh răng. Ayez déjà en tête qu'il y a beaucoup de maladies pour lesquelles il y a un retard de croissance et surtout, ce qui doit pouvoir vous mettre la puce à l'oreille, c'est que les marqueurs sériques, la prise de sang de dépistage de la trisomie 21, les marqueurs sont très bas. La PAP A et la bêta-HCG sont inférieurs à 0,3 multiple de la médiane. Và như chúng ta thấy là với những cái trường hợp mà cái thai chậm phát triển, khi chúng ta định lượng cái PAP A cũng như cái HCG thì nó cũng rất là thấp, và cái này là gặp rất nhiều trong những cái bất thường về các cái bất thường di truyền của em bé, ví dụ như là trisomy 21 là hay gặp nhất, hoặc là trisomy 13, 18 đều có thể gặp. Et donc ça, ces pathologies-là qui doivent être facilement identifiables, il y en a 3, trisomie 13, trisomie 18 et triploïdie. Đấy, và kể cả cái đấy thì nó cũng rất hay gặp cả trong trường ba nhiễm thể 13, 18 hoặc thậm chí là cái tam bội thể. Ces trois pathologies, trisomie 13, trisomie 18 et triploïdie, sont des retards de croissance embryonnaire précoce qui, au plus tard, doivent être vus à 16 semaines si on ne les a pas diagnostiqués dès le premier trimestre. Và những cái trường hợp mà bất thường liên quan đến nhiễm sắc thể này thì nó có những cái sự phát triển, nó chậm phát triển thì có thể phát hiện rất là sớm, hoặc có thể đến khoảng 17 tuần là có thể phát hiện ra. À la fois, elles peuvent se manifester par une hyperclarté médicale ou une anomalie des marqueurs sériques et surtout un syndrome polymalformatif. Thì những cái trường hợp này, ngoài những cái thai chậm phát triển thì thường có thể kết hợp thêm những cái thông tin như là cái khoảng sóng sau gáy dày, hoặc là có những cái bất thường ở cái hình thái, cấu trúc hình thái kèm theo liên quan đến những cái marker séric, những cái chỉ số sinh học, số định lượng. Un exemple de trisomie 13 avec un cyclope, un proboscis, l'ensemble des malformations. 13 hoặc là những cái bất thường tam bội thể đều có rất nhiều những cái bất thường về hình thái, cấu trúc kèm theo. Trisomie 18, même genre, un cortège de malformations extrêmement vaste qui fait dire qu'à partir de 18 semaines, ces fœtus-là doivent avoir été identifiés comme étant trisomie 18 et pas juste retard de croissance intra-utérin d'origine vasculaire. Và như cái trường hợp ở trisomy 18 thì đến khoảng độ loanh quanh 17-18 tuần chúng ta có thể phát hiện được ra những cái bất thường liên quan rất là rõ. Vous connaissez déjà cette pathologie, parce qu'on l'a vu tout à l'heure. Vâng, và thì như vậy thì với các cái thông tin như thế này thì liệu các bạn có thể nghĩ đến cái bất thường gì ạ? Cái bệnh lý gì mà Une cause extrêmement maintenant bien documentée de retard de croissance et qui fait qu'on doit faire une biosynthèse devant ces retards de croissance. Il faut faire une PCR du cytomégalovirus. Và do đó thì với những cái trường hợp mà thai chậm phát triển thì ngoài cái việc là chọc ối để kiểm tra cái di truyền, người ta còn phải kiểm tra liên quan đến cả những cái vấn đề về nhiễm trùng bào thai, chẳng hạn như cái cytomegalovirus. Et c'est une discrète ventriculomégalie, peut-être la tête n'est pas très grande, il y a un halo hyperéchogène autour des ventricules, et puis vous voyez ici des petites septations dans les ventricules du fœtus. Và đây là những cái dấu hiệu gợi ý, thì tức là không phải chỉ đơn thuần là cái não thất nó giãn, mà còn cái bờ viền của não thất nó cũng rất là dày. Ngoài ra thì thậm chí có thể có những cái bụng xuất hiện ở trong não thất. CMV. Với cái nhiễm trùng CMV. Donc si symptomatologie classique devant un retard de croissance, il faut évidemment chercher cette pathologie-là. Và do đó thì với tất cả những cái trường hợp mà thai chậm phát triển thì cần phải kiểm tra thêm cả cái vấn đề nhiễm trùng bào thai như thế này. Donc soit c'est un syndrome polymalformatique évident au premier trimestre, trisomie 13, trisomie 18, triploïdie, et on peut l'identifier très vite. Soit c'est plus tardif, et à ce moment-là, on va tomber dans des syndromes ou des infections qui vont être des diagnostics un peu plus difficiles. Par exemple, retard de croissance et dysmorphie faciale.
Et vous voyez que ce fœtus est très rétrognate à droite, avec un menton très en arrière. Và khi mà ấn tượng ban nãy thì chúng ta đã nói về những cái trường hợp mà thai chậm phát triển là chúng ta có thể sàng lọc hoặc phát hiện được sớm. Tuy nhiên thì có thể chúng ta sẽ gặp những cái trường hợp mà thai chậm phát triển kèm theo những cái bất thường về hình thái mà chúng ta phát hiện muộn hơn. Và như cái slide ban nãy là nó liên quan cái trường hợp thai chậm phát triển kèm theo cái việc là cái cằm bị tụt. Et une pathologie extrêmement rare, mais pour lequel le retard de croissance est très intense, avec des malformations comme celle-là, avec un menton très en arrière, mais plein d'autres malformations, et en particulier le signe classique, ça veut dire un seul grand cil, et puis des cils très très longs, c'est le syndrome de Cornelia de Lange. Đây là một trong những cái hội chứng mà nó cũng liên quan đến cái thai chậm phát triển trong tử cung. Thì ngoài cái việc là cái cằm tụt ra thì nó còn có một số những cái bất thường khác nữa, ví dụ như là cái bất thường ở cái tay nó dính ngón hoặc là Alors il est très important d'identifier cette maladie parce qu'elle s'accompagne d'un déficit cognitif important. hoặc là như này đây, hoặc là có cái dấu hiệu là cái cung lông mày duy nhất là nó rất là dài như thế này. Ces fœtus ont un retard de croissance prénatal et postnatal extrêmement sévère et surtout un retard mental très prononcé. Và cái trường hợp này thì nó là thai chậm phát triển trong tử cung và chậm phát triển sau sinh rất là nặng kèm theo cả cái chậm phát triển về mặt trí tuệ. Autre exemple de maladie génétique se présentant par un grand retard de croissance, et si on trouve des anomalies des organes génitaux externes, comme c'est le cas chez ce fœtus pour lequel on peut identifier probablement des bourses, mais une verge très anormale. Và một trong những cái bệnh lý liên quan đến cái thai chậm phát triển trong tử cung khác đó chính là những cái bệnh lý có cái kèm theo cái bất thường ở cái bộ máy sinh dục ngoài của thai. Pathologie du cycle du cholestérol, qui s'appelle le syndrome de Smith-Lemli-Opitz. Một trong những cái bệnh lý liên quan này chính là cái bệnh lý về rối loạn cái chuyển hóa cholesterol, bệnh lý về Smith-Lemli-Opitz. Mais en général, il y a une polydactylie, une cardiopathie et des anomalies faciales, en plus des anomalies des organes génitaux. Hay gặp là cái hiện tượng là thừa ngón hoặc là cái Dysmorphie faciale, anomalie des organes génitaux. cái kiểu sạc mặt, ví dụ như là cái não nhỏ hoặc là cái tình trạng là mũi ngắn hoặc là nó có rất nhiều những cái bất thường khác. Très important d'identifier ces fœtus comme étant des fœtus, le syndrome polymalformatique, parce que là aussi il y a un retard mental extrêmement lourd. Và ngoài cái vấn đề bất thường về hình thái ra thì những cái em bé này nó phát triển chậm và kèm theo là phát triển cả về mặt trí tuệ chậm sau khi sinh. Autre maladie génétique responsable de retard de croissance très lourd, un retard de croissance avec ce profil très particulier, avec le profil qu'on décrit en casque grec. Casque grec. Tức là